Hôm nay, Hà sẽ giới thiệu bộ phim của Hàn Quốc sản xuất năm 2017 tựa đề Hãy nhớ tên tôi. Bộ phim nói về một học sinh trung học bị bạn trai và đám bạn của anh ta chơi đồ hàng tập thể và tệ hơn thế. Cô ấy còn bị quay phim và bị khống chế trong một thời gian dài sau đó. Dùng những thước phim đó, hắn nắm thóp cô gái và ép cô làm nhiều điều mà cô không muốn. Càng ngày, mong muốn của hắn càng biến con bà Thái hơn và liệu cô gái sẽ làm gì và làm như thế nào để thoát khỏi hoàn cảnh trớ trêu kia. Các bạn hãy cùng Hà khám phá nhé! Bộ phim bắt đầu với một nữ sinh tên là Mina, cô gái vui vẻ vì vừa kéo lưới được anh chàng thuộc loại siêu cấp của trường mình. Thời gian đầu, cả hai hẹn hò ở quán karaoke. Họ uống chút rượu, ma men đưa lối dẫn đường khiến cô gái bắt đầu có những cử chỉ không phù hợp. Đột nhiên, anh bạn trai đưa cô một loại đồ uống giải rượu và hứa hẹn rằng nó sẽ khiến cô gái cảm thấy tốt hơn. Sau khi uống xong thứ nước kia, cô gái ngủ quên trên ghế. Sau khi tỉnh lại, Mina thấy mình bị trói. Quanh cô là một lũ con trai, trong số đó còn có cả gã bạn trai cô vừa vớt lưới được. Thằng bạn trai đẹp mà đều đang cầm máy quay ghi lại nụ cười của mình. Không những thế, nhiều chàng trai cũng đến đó với khuôn mặt được che kín bằng tất da. Cả bọn bắt đầu bày đủ thứ đồ hàng ra chơi cùng Mina. Sau đêm đó, cô gái ngây thơ hối hận rất nhiều vì những điều ngu ngốc mà mình đã mắc phải. Một hôm, video về Mina bị lan truyền bí mật trong một nhóm người. Ban đầu chỉ gói gọn trong trường học, rồi sau đó được phát tán cho tất cả mọi người cùng xem, kể cả cảnh sát và mẹ của Mina. Cô gái đẫm nước mắt và không thể làm bất cứ điều gì ngoại trừ yêu cầu cảnh sát bắt ngay anh bạn trai của cô và đám bạn xấu xa của hắn ta. Sau khi cả bọn bị hốt ổ, Mina phải thay tên, đổi họ và bắt đầu cuộc sống mới tại một nơi xa lạ. Sau vài năm sống bình lặng và hạnh phúc với công việc giáo viên ở trường trung học, Mina lúc này lấy tên Jin. Một ngày nọ, cô ấy đang làm thêm giờ và lại uống đồ uống trên bàn. Đột nhiên, cô gái ngủ quên. Cô ấy bị đánh thức bởi một trong những học sinh của mình, anh ta tên là Jin. Mọi chuyện sẽ không có gì đáng ngờ cho đến khi cô ấy phát hiện ra rằng cổ tay của mình bị bầm như thể cô đã bị trói. Sau đó, cô ấy nhận được một tin nhắn bí ẩn có một số bức ảnh của cô ấy với một số chàng trai, và họ lại bày đồ hàng ra chơi với nàng. Nước mắt lăn dài, quá khứ đau thương lại ùa về. Cô ấy đã cố gắng quên đi tai nạn này và cố gắng để sống cuộc sống bình thường như bao người phụ nữ khác. Một hôm, khi đang ăn tối với gia đình vị hôn phu của mình, Jin nhận được một bức ảnh không che của mình và lời nhắn đe dọa bức ảnh sẽ bị phát tán nếu cô không làm theo mệnh lệnh của người gửi. Kẻ giấu mặt lại nhắn tin và gửi cho Jin một bộ đếm ngược vì đã gửi ảnh của cô ấy cho đám học sinh trong trường. Mina hoảng loạn hét lên khi thời gian đếm ngược sắp kết thúc. Các học sinh đã nhận được ảnh nhưng hóa ra lại là của một cô gái khác. Cố gắng chấm dứt chuỗi ngày tồi tệ, Jin tìm đến tay thám tử đã xử lý vụ án của cô ấy trước đây. Anh giờ đã nghỉ hưu, anh đến tìm gặp cô gái vừa bị phát tán ảnh để hỏi thêm thông tin. Cô gái cho biết cô ấy có bạn trai là Jin, cô và anh ta vui vẻ và chụp ảnh cùng nhau để lưu dấu kỷ niệm. Vài tuần trước, cô ấy đã tìm thấy ảnh của nhiều cô gái khác trong máy tính xách tay của anh bạn trai. Cô ấy xóa tất cả ảnh khiến anh ta nổi giận. Gã bạn trai muốn bắt giữ cô ấy nhưng may mắn thay, thám tử đang ở đó và đã cứu cô. Tay thám tử bắt giữ một trong những kẻ đồng phạm với Jin để thẩm vấn, nhưng thông tin nhạt nhòa của anh ta không giúp được gì nhiều. Chưa có manh mối gì nhiều từ vụ việc, tay thám tử chỉ biết an ủi Jin. Một hôm, Jin ngất xỉu khi nhìn thấy ảnh của mình bị phát tán trên mạng. Khi tỉnh lại, cô gái không còn muốn sống nữa. Đúng lúc đó, một tin nhắn được gửi tới, người giấu mặt hay Hà tạm gọi là người quản trò của trò chơi tệ hại này nhé. Hắn cảnh cáo cô không nên nghĩ đến việc từ kết liễu, và cô phải thực hiện theo mệnh lệnh của hắn. Nếu không, cô học trò kia sẽ phải lãnh nhận hậu quả. Hắn ta yêu cầu cô đến một địa điểm. Trước khi đi, Jin đã kịp gọi điện báo cho thám tử. Đến nơi, cô bị cho uống một thứ đồ uống không xác định. Rồi cô lại lăn quay ra ngủ thiếp đi. Mọi thứ lại xảy ra như trước, khi cô ấy bị trói và một số người bịt mặt xuất hiện. Jin lúc này gan dạ nói với họ rằng cô biết một trong số đó là cậu học trò Jin. Cô ấy yêu cầu anh ta thả ngay cô bạn học ra. Hóa ra, cô giáo đã lầm to, kẻ đầu sỏ chỉ huy cái nhóm lâu la này chính là con bé mắt nai kia. Nó đã bịa ra câu chuyện trước đây để gài bẫy cô. Chính con bé tinh quái này là người đã ra lệnh cho thằng bạn trai làm những chuyện xấu xa, để nhận tiền từ ông chủ giấu mặt. Những video dạng này bán rất chạy và kiếm được rất nhiều tiền. Khi tay thám tử đến, anh ta nhanh chóng bị cả bọn khống chế. Nhưng rồi cảnh sát đã đến kịp và cả bọn lúc này chạy tán loạn như ong vỡ tổ. Cuối cùng cả bọn xấu xa đều bị bắt. Cảnh sát cố gắng theo dõi tin nhắn của họ để lấy vị trí của ông trùm cuối phim. Kết phim, thám tử và nạn nhân đến vị trí của ông trùm giấu mặt. Đó là một ngôi nhà bình thường như bao căn nhà khác. Một cậu bé khóc nức nở khi cảnh sát đang lục soát nhà để lấy bằng chứng. Và bất ngờ thay, người đứng sau những trò tai quái
Độc ác mà độc hại này lại là một thằng bé 13 tuổi. Ông trùm thật sự là, bố cậu đã bị bắt trong một vụ án hình sự khác vào tháng trước. Sau đó, cậu bé này đã tìm ra những gì mà bố cậu đã làm. Cậu ta đã học theo cha, đúng là cha nào con nấy. Lúc này, đứng trước hung thủ bé nhỏ, Jin chẳng còn muốn trả thù hay làm điều gì to tát nữa. Cô chỉ muốn về nhà ngủ một giấc và quên đi cơn ác mộng đã đi qua đời cô. Đúng là ác không đợi tuổi mà. Qua bộ phim này, chúng ta thấy rằng việc giáo dục trong gia đình và trên ghế nhà trường là cực kỳ cần thiết. Các bậc làm cha mẹ cần theo sát con mình, để hướng dẫn con tránh xa những con đường sai lầm vừa làm tổn thương người khác, lại làm tổn thương cả chính bản thân mình. Bản tóm tắt đến đây kết thúc. Mong cả nhà sẽ thích bộ phim này. Nếu thấy hay, các bạn hãy like và đăng ký để ủng hộ cho kênh của Hà nhé. Hà cảm ơn và mến chào tạm biệt.